Nếu một ngày giá rau, giá gạo, giá thực phẩm tiếp tục tăng, thì khu vườn nhỏ sau nhà có thể giúp gia đình mình tiết kiệm được rất nhiều. Không cần phải có trang trại lớn, chỉ cần một khoảng sân, vài thùng xốp, vài luống đất nhỏ, mình vẫn có thể trồng được những loại cây vừa dễ sống, vừa cho thu hoạch nhiều, lại có thể bảo quản lâu. Hôm nay, cô bà sẽ chia sẻ với cô chú anh chị 9 loại cây rất đáng trồng trong vườn nhà. Những loại này không chỉ giúp bữa ăn gia đình đầy đủ hơn, mà trong lúc giá cả leo thang, chúng còn giúp mình chủ động hơn, bớt phụ thuộc vào chợ búa. Loại đầu tiên là bắp. Bắp là một trong những cây lương thực quan trọng nhất trên thế giới. Ưu điểm lớn của bắp là cây mọc thẳng, không chiếm quá nhiều diện tích, có thể trồng khá dày trong một khoảng đất nhỏ. So với nhiều loại cây lương thực khác, bắp chịu nóng tốt, chịu hạn khá, đất không quá màu mỡ, vẫn có thể trồng được. Chính vì vậy, ở rất nhiều nơi trên thế giới, bắp được xem là cây cứu đói trong những giai đoạn khó khăn. Trồng bắp trong vườn nhà, mình không chỉ có hạt bắp để luộc, nấu súp, làm bánh, rang bắp, mà còn có thể dùng làm thức ăn cho gà vịt nếu gia đình có nuôi thêm. Có bắp, mình có thêm nguồn tinh bột, thêm năng lượng và cũng có thêm sự yên tâm. Loại thứ hai là bí đỏ. Bí đỏ là loại cây rất dễ trồng, cây chịu hạn tốt, không cần tưới quá thường xuyên, chỉ cần có nắng và đất thoát nước tốt là có thể phát triển mạnh. Bí đỏ giàu dinh dưỡng, có nhiều vitamin, khoáng chất, đặc biệt là những chất tốt cho mắt và sức khỏe tổng thể. Một dây bí đỏ nếu hợp đất, hợp nắng, đến mùa thu hoạch có thể cho rất nhiều quả. Nhiều người ngại bí đỏ vì nghĩ cây bò lan chiếm diện tích, nhưng thực ra mình có thể làm giàn cho bí leo lên. Như vậy, vừa tiết kiệm đất, vừa dễ chăm sóc, lại nhìn rất đẹp mắt. Điểm đáng quý nhất của bí đỏ là bảo quản được lâu. Sau khi thu hoạch, chỉ cần để nơi khô ráo, thoáng mát, không cần tủ lạnh, bí vẫn có thể để được nhiều tháng. Trong mùa lạnh hoặc những lúc giá thực phẩm tăng, có vài quả bí đỏ trong nhà là đã thấy yên tâm hơn rất nhiều. Loại thứ ba là khoai lang. Khoai lang là một trong những cây rất đáng trồng nếu mình muốn có thêm nguồn lương thực tại nhà. Cây này dễ sống, ít tốn công, năng suất cao và không nhất thiết phải có vườn rộng. Thùng xốp, chậu lớn, bao đất đều có thể trồng được. Cách trồng khoai lang cũng đơn giản. Mình có thể tận dụng củ khoai lang cũ để ươm mầm. Khi mầm mọc dài, bẻ ra, ngâm nước cho ra rễ, rồi đem trồng xuống đất. Ở nơi đất ấm, có nắng, khoai lang phát triển rất nhanh. Khoai lang cho mình 2 nguồn thức ăn cùng lúc. Dưới đất là củ, có thể luộc, hấp, nướng, nấu chè hoặc dùng thay một phần cơm. Trên mặt đất là đọt và lá khoai lang, có thể hái liên tục để luộc, xào tỏi, nấu canh. Lá khoai lang cũng rất bổ dưỡng, lại mọc nhiều. Chỉ vài giây khoai lang khỏe thôi, gia đình đã có rau ăn suốt cả mùa. Củ khoai sau khi thu hoạch, nếu để nơi khô ráo, thoáng mát, cũng bảo quản được khá lâu. Loại thứ tư là khoai tây. Khoai tây vừa là rau, vừa là lương thực. Trong những lúc cần tiết kiệm, khoai tây là thực phẩm rất hữu ích vì no lâu, dễ chế biến và dùng được trong rất nhiều món. Khoai tây có khả năng thích nghi tốt, đất vườn, bao đất, thùng lớn, thậm chí những chỗ không quá rộng cũng có thể trồng được. Nếu trong nhà có củ khoai để lâu bị mọc mầm, mình có thể tận dụng để trồng. Trồng khoai tây không quá phức tạp, chỉ cần vùi củ giống xuống đất, chăm tưới vừa đủ, vun đất dần khi cây lớn lên, đến khi cây vàng lá là có thể thu hoạch. Một vài cây khoai tây nếu được chăm tốt, có thể cho khá nhiều củ. Sau khi thu hoạch, khoai nên để ở nơi mát, tối, khô và thông thoáng. Làm đúng cách thì khoai có thể dùng được trong thời gian dài, rất tiện cho gia đình. Loại thứ 5 là cải keo, hay còn gọi là cải xoăn. Nếu vườn nhỏ mà chỉ chọn một loại rau lá để trồng lâu dài, cải keo là lựa chọn rất đáng cân nhắc.
Loại rau này giàu vitamin và khoáng chất, đặc biệt là vitamin A, C, K và canxi. Ngoài chợ hoặc siêu thị, cải kheo thường không rẻ, nhưng nếu tự trồng ở nhà, chỉ cần vài cây khỏe là mình có thể hái lá ăn liên tục. Cây mọc cao dần lên, mình hái lá bên ngoài, chừa phần ngọn để cây tiếp tục phát triển. Cải kheo chịu lạnh rất tốt, có thể sống qua những đợt sương giá nhẹ. Ở nhiều vùng, cây còn có thể tiếp tục cho lá qua mùa lạnh. Đồng thời, cải kheo cũng khá bền cây, không quá khó chăm. Có vài cây cải kheo trong vườn, lúc nào cần rau xanh, mình chỉ cần ra hái một nắm. Đây là loại rau vừa bổ, vừa tiết kiệm, lại phù hợp với những khu vườn có diện tích hạn chế. Loại thứ 6 là các loại đậu. Đậu là nhóm cây rất quan trọng vì cung cấp nhiều chất đạm thực vật, vitamin và khoáng chất. Với những gia đình muốn tự trồng thêm thực phẩm tại nhà, đậu là lựa chọn vừa dễ trồng, vừa có giá trị dinh dưỡng cao. Các loại đậu leo giàn rất tiết kiệm diện tích. Chỉ cần làm một giàn đơn giản, cây sẽ leo lên cao, không chiếm nhiều đất bên dưới. Trong một khoảng nhỏ, mình vẫn có thể thu được khá nhiều trái đậu. Một điểm hay nữa là cây họ đậu có khả năng tự bổ sung đạm cho đất nhờ mối quan hệ với vi sinh vật ở rễ. Vì vậy, trồng đậu thường không cần bón quá nhiều phân đạm, vừa tiết kiệm chi phí, vừa tốt cho đất vườn. Đậu tươi có thể ăn ngay, đậu già phơi khô có thể bảo quản rất lâu mà không chiếm nhiều chỗ. Khi cần, mình có thể nấu chè, hầm súp, nấu cơm đậu hoặc ngâm cho nảy mầm làm giá đỗ. Đây là nguồn thực phẩm rất đáng có trong nhà. Loại thứ 7 là cà chua. Cà chua là loại cây gần như vườn nhà nào cũng nên có. Cây dễ trồng, cho trái nhiều, lại dùng được trong vô số món ăn. Ăn sống, nấu canh, sốt, xào, kho, làm nước ép hoặc làm tương cà. Cà chua có chứa lycopene là chất chống oxy hóa rất tốt cho sức khỏe. Nhưng điều khiến cà chua tự trồng ngon hơn hẳn cà chua mua ngoài chợ là mình có thể chờ trái chín đỏ trên cây rồi mới hái. Khi đó, vị ngọt, mùi thơm và độ mọng nước đều khác biệt rõ ràng. Trồng cà chua cũng không khó, có thể lấy hạt từ quả cà chua chín, gieo xuống đất, cây con mọc lên rồi tách ra trồng riêng. Chỉ cần có nắng, đất tơi xốp và dàn đỡ, cây sẽ phát triển rất mạnh. Nếu chăm tốt, vài cây cà chua có thể cho thu hoạch liên tục. Khi ăn không hết, mình có thể làm sốt cà chua, sấy khô hoặc cấp đông để dùng dần. Đây là loại cây vừa tiết kiệm tiền, vừa làm bữa ăn gia đình ngon hơn rất nhiều. Loại thứ 8 là dưa leo. Dưa leo là loại rau quả rất quen thuộc, dễ ăn, nhiều nước, dùng được trong nhiều món. Có thể ăn sống, trộn gỏi, làm salad, chấm mắm hoặc muối chua để bảo quản lâu hơn. Ở siêu thị, dưa leo đôi khi có giá khá cao, nhất là loại tươi ngon. Nhưng nếu tự trồng, chi phí gần như không đáng kể. Chỉ cần vài cây khỏe, có giàn leo, đủ nắng và nước, dưa leo có thể cho trái liên tục trong nhiều tuần, thậm chí nhiều tháng. Dưa leo cần được hái thường xuyên, càng hái đúng lúc, cây càng có động lực ra trái mới. Vì vậy, nếu trong nhà có trẻ nhỏ hoặc gia đình thích ăn rau sống, trồng vài cây dưa leo là rất đáng. Ngoài ăn tươi, dưa leo muối cũng là cách hay để dự trữ. Khi thu hoạch nhiều cùng lúc, mình có thể làm dưa chua, để trong hũ kính và dùng dần trong bữa cơm. Loại thứ 9 là tỏi. Tỏi tuy nhỏ nhưng rất quan trọng trong căn bếp. Hầu như ngày nào nấu ăn mình cũng cần đến tỏi. Ngoài việc làm gia vị, tỏi còn được xem là thực phẩm có nhiều lợi ích cho sức khỏe. Trồng tỏi cực kỳ đơn giản. Chỉ cần tách từng tép tỏi, cắm xuống đất vào mùa thu hoặc mùa xuân. Sau vài tháng khi lá vàng dần là có thể thu hoạch củ. Nếu trồng loại tỏi tỏ cổ cứng, trước khi thu củ, mình còn có thể hái được ngồng tỏi. Ngồng tỏi xào lên rất thơm và ngon. Như vậy, chỉ một lần trồng, mình có thể thu được cả ngồng lẫn củ. Tỏi sau khi thu hoạch cần phơi khô,
để nơi thoáng mát là có thể dùng được lâu. Vì tỏi là thứ dùng thường xuyên, nên trồng một ít trong vườn sẽ giúp mình tiết kiệm và chủ động hơn rất nhiều. Tất nhiên, ngoài 9 loại cây này, vẫn còn rất nhiều loại rau củ khác đáng trồng như gừng, mướp, khổ qua, đậu bắp, các loại rau cải. Nhưng mỗi loại đều có điều kiện riêng. Có cây cần mùa nóng dài, có cây chiếm nhiều diện tích, có cây thời gian sinh trưởng lâu. Nếu vườn nhà không quá rộng, mình nên ưu tiên những loại dễ trồng, năng suất cao, ăn được nhiều cách và bảo quản được lâu. Bắp, bí đỏ, khoai lang, khoai tây, cải keo, đậu, cà chua, dưa leo và tỏi đều là những lựa chọn rất thực tế. Chỉ cần bắt đầu từ vài loại phù hợp với khí hậu nơi mình sống. Sau một mùa trồng, cô chú anh chị sẽ thấy khu vườn nhỏ không chỉ cho rau củ mà còn cho mình cảm giác an tâm. Khi giá cả bên ngoài thay đổi, trong vườn vẫn có thứ để hái, trong bếp vẫn có thứ để nấu và gia đình mình cũng nhẹ gánh hơn rất nhiều.